Hello, so welcome back to another video of me tackling with speaking forecast for part 1 for the first quarter in 2020. Anyway, today is some a range of vocabulary for you and like structures, locate collocations for you to deal with this topic. Okay, so it's not just I don't think you fight hard anymore after this video. Come on, just me. So for the first topic of history learning, we have the question like, when you were a child, did you enjoy learning history? Okay, so just remember, we don't say history, or that sort of thing when we used to say. It's actually 2 syllables. You say that history, or you can say history in the American way. But if you go for like the British accent, you say history. Okay, so 2 syllables, just short and very quick. My answer would be yes and no. You know, on the one hand, I'm really fascinated whenever we learn about historical events that took place in our country and even the world, and all the important historical figures that changed our world history. I think this can allow us to understand the interconnection between countries and regions, which is really informative and interesting. On the other hand, it just quite grasps why we need to retain all the historical information, you know, like numbers, dates, places, names of these events, whatever it is, during our school year, because, you know, we would end up remember nothing about these when we leave school. Another question is, have you ever been to a museum to learn about history? Wow, okay, let's see. Yes, I have been there to learn history once. Only once. It was this time when I went to visit CHեմA Museum and to gain a deeper insight into Vietnamese words and for some inspirations for our presentation for history class. We found some interesting information about that was not really included in our history textbooks. I think this is such an effective way to learn history because it offers us a chance to see real artifacts and, you know, watch historical documentaries explaining about historical events thoroughly. And the last question, I think. Have you ever watched movies related to history? Okay, so I try to slow down a little bit, okay? I'm so sorry that I go too fast or too quick if you guys can catch up with me. Okay, so a bit slower, okay? Yes, I'm a huge fan of movies related to history. For me, I think watching these kinds of movies helps better understand how people lived in the past, how certain historical events affected their lives, and how they struggled with difficulties during war crisis. And I think movies that are based on true events or situated in events that happened in our history can evoke so many feelings in us, memories, nostalgia, and things that are connected to our past. Okay, so you can end here if you're slow, but if you're quite fast, then you can add some extra information like that said. I know that most of the historical events in these kind of movies are distorted and altered from a little to a lot to sound more captivating to the present audience. So I think that we should not accept all of them as truths. Okay, so that's it for our speaking part 1. We have another question, but I just like give you some guideline or some suggestion of what can you talk about that. Like, when was the last time you read a book or you read a book about history? Oh, I can't remember clearly. Maybe it was just 2 weeks ago, I think, when I read a book on Vietnamese war, and to give a general answers and idea about what that book talks about, or the advantage of reading that book, so you can know more about something. Yes, so that's what I suggest you can say. But anyway, now let's analyze a little bit. What can you learn from my samples here? When you were a child, do you enjoy learning history? Mình sẽ phân tích một chút các cái cách trả lời của cô trong các phần speaking part 1 này nhá. Vì đây là một topic rất là khó. Các câu trả lời của cô thì seems a little bit like quite long, và các bạn sẽ tùy thôi, vì thực ra là cái này là gọi là cho các bạn để có thêm idea để chém thôi. Còn dĩ nhiên là đi thi thì chắc chắn là các bạn có thể không thể nhớ được hết những cái này rồi, đúng không? Mình chỉ nhớ được các cụm từ thôi. Thì các bạn nào chậm thì có thể sẽ nói chỉ tầm 3 câu là hết 30 giây. Còn những bạn nào mà nhanh ấy, thì sẽ tầm 4 đến 5 câu gì đấy. Căn bản là cái này là nó sẽ còn tùy vào cái khả năng process của các bạn như thế nào. Ok, anyway, nhưng con có thể kiểu shorten cái câu trả lời của mình lên một chút cũng được.
nó hơi dài đúng không? I know. Thì tùy vào tốc độ nói của các bạn thôi, các bạn có thể cắt đi một chút cũng được, tùy. Okay, so when you were trying, did you enjoy learning history? Có thích học history không, đúng không? Thì chúng ta cũng thể nói theo kiểu là ba phải một chút, là thích học lắm vì những lý do gì, một là gì, hai là gì, hoặc chỉ cần một lý do thôi. Tuy nhiên thì không thích học lắm vì sao? Học lịch sử các bạn thấy off the top of your head các bạn nghĩ gì? Ngay lúc này các bạn nghĩ gì luôn về việc học lịch sử? Học thì thấy khá là thú vị đúng không? Vì học cái này cái kia, rồi giải thích cái sự kiện này sự kiện nọ, rồi giải thích sự liên kết thế giới với nhau như thế nào. Nhưng mà tuy nhiên thì cũng không thích lắm, bởi vì chúng ta phải gì? Nhớ quá nhiều các thông tin này đúng không? Vậy thì chúng ta sẽ cùng nhìn xem có những cái vocab gì rất là hay trong cái phần sample này nhá. Đầu tiên là chúng ta sẽ I'm really fascinated whenever we talk about something. Thì I'm really fascinated, or you can say là I'm really interested in something. Cả tôi rất là thích cái gì đấy. Come on, why can't do the writing? Yes, okay, come on. So, like, I'm really fascinated. Cô sẽ dùng chuột vậy nhá. I'm really fascinated about something. I'm really interested in something. Okay, so you don't really. There's another way for you to say that I'm really interested in something. Những cái sự kiện lịch sử mà đã xảy ra ở đất nước mình đúng không? Historical events that took place in our country and even the world. Rồi và những cái nhân vật lịch sử, sự kiện lịch sử này, nhân vật lịch sử này, đã có từ sự kiện nhân vật lịch sử đã sẽ có từ historical figures that changed the world history. Đã thay đổi lịch sử của thế giới đúng không? Những cái nhân vật tầm cỡ, ví dụ như là gì đấy, tùy các bạn có thể ghi name chẳng hạn, đúng là Uncle Ho, our Uncle Ho này, the national leader of Vietnamese during Vietnamese War, Vietnamese French and American War, yeah, that sort of thing, or like all the presidents in America. Yeah, you can totally learn about that. I just don't remember. I just made it up. I'm sorry if it's not true. Rồi chúng ta có thể là học lịch sử này nhá, thì thích học như thế rồi đúng không? Thì lại còn học được về cái gì nữa? Đấy chính là học về các mối quan hệ giữa các cái đất nước như thế nào đúng không? Thì các bạn sẽ có là cái the interconnection, the connection between là cái mối quan hệ đúng không? Còn cái interconnection là cái mối quan hệ, cái mối quan hệ kiểu như là dây mơ dây má giữa các nước này với nhau như thế nào. Rồi xong rồi nó rất là gì? Very informative, nó rất là nhiều thông tin, có rất là nhiều thông tin hữu ích cho chúng ta chẳng hạn. Đấy là những cái từ khá là hay thay cho cái từ useful mà các bạn hay nghĩ ra chẳng hạn đúng không? Tuy nhiên thì mình sẽ nói về mặt còn lại. Các bạn có thể sử dụng câu on the other hand, hoặc các bạn có thể sử dụng từ that being said, hoặc là that said, that said. Cái từ mà that này xong mà said, chỉ phải quá khứ đấy, that said, that said. Tôi thực sự không hiểu lắm là tại sao các thứ. Thì ngoài cái từ mà but I really don't understand something, thì chúng ta có thể sử dụng một cái từ mà nó more native hơn. Ví dụ như là I can't quite grasp. Grasp, đọc đúng hộ cô nhá. Còn nếu các bạn mà pronounce cái từ này sai, và hoặc là ngại pronounce cái từ này, phát âm từ này á, thì các bạn có thể sử dụng từ I really quite understand. I don't really get it. Why? Get it. I don't really get it. Tôi không hiểu lắm. Or you can say là I can't quite grasp why. Tại sao chúng ta lại phải nhớ những cái thông tin lịch sử như thế? Nhớ, remember, but there's another way to say, sound more advanced, and you can say the word retain. Okay, so I just quite grasp why we have to retain all the historical information, you know? Yes, you know. Retain, một từ là you have to remember. Okay. Rồi các bạn sẽ liệt kê ra những cái thứ mà chúng ta phải nhớ trong phần lịch sử đúng không? Like numbers, dates, places, name of the events, whatever it is. Thế cái từ whatever it is, what does that mean? Whatever it is another way when you want to give more examples after your examples. Like the same word for etc, là cái từ etc đúng không? Thì là etc. Đó thì nó vân vân, so on, that sort of thing. And why you don't want to retain all the historical information? Because you know we will end up, là cuối cùng thì thực ra là chúng ta cũng chẳng nhớ gì về những cái thứ này khi mà chúng ta rời trường học đúng không? Các bạn có thể nói thế này, có thêm một từ là when leaving school. End up something means like, oh wow, in the end you won't do something. Yes, you cannot do something. End up means like in the end you have to do something. Like các bạn sẽ phải đối mặt với cái vấn đề gì đấy chẳng hạn. Để cuối cùng mình cũng chẳng nhớ được cái gì cả đúng không?
Ok, có một câu hỏi nữa, câu cuối cùng khá là fun. Đấy chính là have you ever watched movies related to history? Các bạn đã bao giờ xem một bộ phim gì liên quan đến history hay chưa? Thì câu hỏi này là một câu hỏi nghe có vẻ khó nhở, vì là chúng ta nghĩ đến phim gì mà lịch sử nhở, mình có bao giờ xem mấy cái phim kiểu lịch sử chiến tranh các thứ đâu nhở. Xong tự nhiên nghĩ ra rồi, bởi vì là mình hay xem những cái phim mà kiểu thực ra các phim Hollywood mà làm về ví dụ Avengers cũng đấy chính là những phim lịch sử. Phim liên quan đến lịch sử chính là những phim nói về quá khứ, thế thôi đúng không? Cứ cái gì xảy ra trong quá khứ chính là related to history. Mà phim trong Avengers thì cũng có mà đúng không? Ví dụ như là anh Captain America đấy, trong các cái cuộc chiến tranh này, rồi là Wonder Woman, sorry không phải Wonder Woman, là nói về cái history thì chắc là chỉ có mỗi Captain America. But anyway, chúng ta sẽ cùng nhìn một số các cụm từ nhá. I'm a huge fan of something, I'm a massive fan, I'm a big fan of something. Help us better understand something. Sau cái helps us better understand something, chúng ta giúp chúng ta hiểu tốt hơn về cái gì đấy, hiểu nhiều hơn về vấn đề gì đấy. Chúng ta có cụm từ này better understand. Và sau đấy thì các bạn có thể dùng những cái câu trần thuật nhé để diễn đạt là cái gì nó như thế nào, xong rồi người ta phải làm như thế nào đấy. Thì mình có thể sử dụng những cái câu hỏi để biến nó thành câu trần thuật và áp dụng trong câu nói của mình để có một cái gọi là, các bạn Tây các bạn hay nói thế lắm, và đây là một cách rất là natural way to express your idea. Okay, so like how people lived in the past, hoặc là how is the way of living in the past was, how certain historical events affected their lives, những cái sự kiện lịch sử cụ thể nó ảnh hưởng như thế nào đến cuộc sống của họ, đúng không? Xong rồi chúng ta lại nhớ đến một cái từ mà người ta đã sống với khổ sở như nào trong thời kỳ chiến tranh, thì how did they have to suffer from the war? Thì suffer from thì chúng ta cũng thấy là nó cũng có thể là chưa đúng lắm trong cái trường nghĩa này. Vậy thì có từ gì phù hợp hơn? Đấy chính là từ struggle, hoặc with difficulties, hoặc là không cần with difficulties cũng được. Bởi vì struggle có nghĩa đã là kiểu người ta đã phải kiểu rất là sống sót, người ta phải chật vật sống như thế nào đấy chẳng hạn. Rồi những cái phim này thì sẽ là những cái phim và cái gì đấy based on true events là dựa vào những cái sự kiện lịch sử này, những sự kiện thật này. Và những xem phim lịch sử chúng ta thường thấy có cảm xúc gì, nó sẽ gợi cho chúng ta rất là nhiều cảm xúc khác nhau. Thì cái từ gợi ra nhiều cảm xúc các bạn có thể sử dụng từ này chính là từ evoke so many feelings in us. Đó, có thể gợi ra rất nhiều cảm xúc trong chúng ta, đúng không? Ví dụ như là cảm xúc gì? Xem phim lịch sử các bạn có thấy cảm giác gì không? Ví dụ xem một phim Bác Hồ ấy, hoặc là thời kỳ chiến tranh Việt Nam Mỹ, ở Việt Nam Pháp đấy chẳng hạn, thì mình có cảm giác gì? Đấy chính là nó gọi là gì nhỉ? Hoài niệm, đúng không nhỉ? Mình thấy uầy, sao mà cái thời đấy nhưng mà nó hoài niệm thế, nó đã qua một cái thời kỳ đau khổ, bi thương, lại còn bi tráng như thế chẳng hạn các thứ đấy. Thì chúng ta sẽ có một cái thời kỳ, một cảm giác rất là bi thương, hoài niệm, nostalgia. Okay, things that are connected to our past, và những cái thứ mà liên quan đến quá khứ của chúng ta, đúng không? Kiểu ông bà chúng ta như thế nào thì chính là quá khứ của chúng ta rồi. And that said, however, that said, đây là như cái cô đã vừa nói là that said, thì chúng ta sẽ thường cái cụm từ that said này thì chúng ta sẽ thường dùng là khi mà chúng ta nghĩ là tuy nhiên chúng ta vừa nói cái gì đấy, nhưng mà tí nữa chúng ta lại nghĩ lại là tuy nhiên có những cái thứ mà nó làm sao đấy, tức là nó sẽ hơi ngược nghĩa với những cái ý ở trên một chút. Mình sẽ xét về mặt còn lại của vấn đề. Ví dụ như vậy, những cái phim kia mình vừa bảo nó là dựa trên những sự kiện lịch sử thật, đúng không? Tuy nhiên là những cái phim này thì nó có những cái sự kiện lịch sử mà nó sẽ hay bị bóp méo này, distorted and altered, và bị thay đổi, đúng không? Vì xem phim lịch sử có bao giờ chuẩn 100% đâu, trừ khi là người ta guarantee đấy là một chuẩn 100%. Vì sao? Vì nó bị thay đổi lịch sử. Vì sao nhỉ? Để nó mà có thể sound more captivating, để nó có thể như là thu hút khán giả hiện đại hơn là so với chính xác phản ánh cuộc sống ngày trước như thế nào, đúng không? Sound more captivating. Thì captivating là một từ hay hơn và xịn hơn của từ attractive, appealing maybe. Attracting and appealing, hoặc interesting mà các bạn có thể nghĩ được, hoặc là something that draw our attention thì bằng cả cái từ captivating này. The present audience là những cái khán giả ngày nay chẳng hạn, đúng không? So we should not accept all of them as truths. Chúng ta không nên chấp nhận tất cả những cái sự kiện trong cái phim đấy là thật, thì chúng ta sẽ có sử dụng cụm từ này, accept something as truths. Okay, so thank you so much for watching my video related to history learning.
speaking part 1, now speaking part 1, okay, for the year 2020. Thank you so much and goodbye. See you in another video. Lots of love.